Chỉ cần bước vào quang động một ngày, sẽ hao tổn 1 năm tuổi thọ. Tên phế vật vậy mà ở trong quang động suốt 3 tháng. Ngay cả võ giả tinh anh cũng chỉ dám lưu lại trong quang động 7 ngày. Thế nhưng hắn lại đem cả tính mạng đặt cược, chỉ để bước lên cảnh giới võ giả tôn sư khó như lên trời. Tôi vốn là kẻ phế vật được cả trường công nhận. Dù tôi gắng tu luyện thế nào, cũng luôn bị giới hạn bởi thân thể gầy yếu và tư chất kém cỏi. Nhưng trong nhà còn có một đứa em gái trông cậy vào tôi. Tôi không muốn em gái lo lắng, nên giấu đi sự thật mình chỉ là kẻ tư chất yếu kém. Ngay lúc em gái xoay người đi, trước mắt tôi bỗng hiện ra một bảng thuộc tính. Trên đó hiển thị cấp bậc thiên phú của Diệp Vũ. Khi tôi còn đang nghi hoặc nhìn bảng thuộc tính, em gái đã kéo tay tôi đi ra ngoài ăn cơm. Tôi nhìn lại cửa sổ trạng thái của Diệp Vũ, nhưng dòng chữ có thể sao chép phía sau khiến tôi nghi ngờ. Tuy nhiên tôi không dám lấy tương lai của em gái ra thí nghiệm. Tôi đến đường phố đông nghịt người. Mọi người đều hiển thị thiên phú yếu kém như nhau. Đúng lúc tôi vô cùng thất vọng, thì bỗng nhớ ra một nơi. Đó chính là học viện số 5 của căn cứ Lâm Hải. Chỉ cần tôi chạm vào một người có tư chất trung đẳng, là có thể trở thành thiên tài. Trước mắt, thầy giáo đang hướng dẫn chúng tôi ngưng tụ khí huyết. Thế nhưng suốt cả buổi sáng vẫn không ai ngưng tụ thành công. Thầy nhìn thấy vậy thì lớn tiếng, đúng là một lũ phế vật. Dạy các ngươi tu luyện chẳng bằng đi nuôi heo. Kết thúc buổi tu luyện, tôi cùng Tiểu Mập nói chuyện. Bất ngờ cậu ấy cho tôi xem chữ ký của Trần Đông trong tay. Trần Đông, đệ tử thân truyền của viện trưởng. Cậu ta là người duy nhất thức tỉnh được tư chất trung đẳng. Một chữ ký thôi cũng đáng giá mấy nghìn. Lúc này, đàn anh Trần Đông vừa xuất hiện liền gây náo động. Rất nhiều nữ sinh lập tức tiến lên xin chữ ký. Tôi thấy vậy liền nở nụ cười gian xảo. Biết đâu bây giờ chính là cơ hội sao chép thiên phú của hắn. Tôi đã tính toán kỹ càng rồi. Tôi sẽ giả vờ là fan của hắn đến bắt tay, rồi nhân cơ hội sao chép thiên phú. Có được thiên phú rồi thì mặc kệ hắn là ai. Tôi hồ hởi lên tiếng chào hỏi. Trần Đông cũng đưa tay ra đáp lại. Tôi lập tức đưa tay phải ra siết chặt. Kỹ năng sao chép thiên phú khởi động. Tôi nói một tiếng cảm ơn, thực sự là cảm ơn hắn đã cho tôi một thiên phú tốt như vậy. Tôi ngoan ngoãn cười một cái. Thiên phú trung đẳng cuối cùng đã có được. Đêm hôm đó, tôi liền tìm một hang động để dung hợp thiên phú. Quá trình dung hợp vô cùng đau đớn. Tim tôi như muốn nổ tung. Mãi đến 5 tiếng sau tôi mới vượt qua được. Khẽ gọi một tiếng, cửa sổ trạng thái. Cửa sổ trạng thái hiện ra. Quả nhiên tôi đã trở thành thiên tài trung đẳng. Thế nhưng ngay sau đó cửa sổ biến mất. Xuất hiện đếm ngược hồi chiêu 30 ngày của kỹ năng sao chép. Kỹ năng này quá mức nghịch thiên. Lại có thể sao chép thiên phú vô hạn. Tôi lập tức ngồi xếp bằng tu luyện. Chỉ trong chốc lát đã ngưng tụ thành công khí huyết. Sau khi có thiên phú trung đẳng, vận hành đoạn khí lại dễ dàng đến thế. Tôi bước ra khỏi hang sự tự tin tràn ngập khắp cơ thể. Đừng nói là một võ giả nhỏ bé. Sau này tôi còn muốn trở thành võ giả tinh anh. Biết đâu còn có cơ hội chạm tới cảnh giới tôn sư truyền thuyết. 1 tháng sau, tôi chuẩn bị đi siêu thị mua ít nhu yếu phẩm. Lúc này tôi vẫn chưa hay biết, cách xa ngàn dặm một con ngân nguyệt điêu đang lao thẳng về phía thành phố. Tốc độ cực nhanh, chớp mắt đã cắn trúng một người đi đường. Cô gái đứng bên cạnh tuyệt vọng gào khóc. Lúc này, con ngân nguyệt điêu giết chết người đàn ông vẫn chưa thỏa mãn. Ánh mắt nó khóa chặt vào cô gái. Ngay khoảnh khắc nó lao tới, tôi đã nhanh hơn một bước kéo cô gái bỏ chạy. Tốc độ của nó quá nhanh, ngay lúc tôi sắp bị đuổi kịp, một bóng người khoác áo choàng đỏ bất ngờ xuất hiện trên không. Chỉ với một đòn đơn giản, mặt đất liền nứt thành một hố sâu. Ngân Nguyệt Điêu cũng lập tức vào trạng thái chiến đấu. Nó cảm thấy người đàn ông trước mặt vô cùng nguy hiểm. Chỉ thấy người đàn ông khí thế ngút trời, toàn thân tỏa ra khí thế khó mà trêu chọc. Anh ta bỗng quay sang nói với tôi, cậu làm rất tốt. Cậu đã cứu được một mạng sống nhỏ bé. Anh ta bảo tôi đưa cô gái rời khỏi đây trước, còn anh ta sẽ tự lo con hung thú kia. Người đàn ông vung kiếm theo đường chéo, trực tiếp hất văng hung thú lên trời. Nhưng vì nó quá nhanh, hai bên giao chiến suốt 300 hiệp. Người đàn ông vẫn chưa chiếm được thế thượng phong. Nhưng anh ta không chiến đấu một mình. Đồng đội của anh cũng kịp thời tham chiến. Dù 3 người hợp lực liều mạng, vẫn để con Ngân Nguyệt Điêu thoát ra. Đồng đội nhìn về phía đội trưởng, ra hiệu cùng tung tuyệt kỹ. Người đàn ông liếc mắt tỏ ý hiểu, dốc toàn lực ghìm chân Ngân Nguyệt Điêu. Đồng đội nhân cơ hội này truy kích. 3 mũi kiếm chí mạng cắm sâu vào cơ thể con hung thú. Khi họ tưởng rằng nó đã bị hạ gục, thì Ngân Nguyệt Điêu toàn thân đỏ rực. Một tiếng gầm vang hất bay tất cả mọi người. Một tia sét xé ngang bầu trời. Ngân Nguyệt Điêu thấy không địch nổi định bỏ chạy. Nào ngờ trên cao ốc có một bóng người đang nhắm vào nó. Nữ cung thủ dương cung lên. Cô ấy đã chờ điều này từ lâu. Vút một tiếng, mũi tên lao đi, trúng ngay ngực Ngân Nguyệt Điêu. Tôi nhìn nữ cung thủ ấy, quả thật là xạ thủ bách phát bách trúng. Đột nhiên cửa sổ trạng thái lại hiện ra, hiển thị thiên phú của Minh Nguyệt Điêu. Tôi kinh ngạc trong lòng. Nếu có được thiên phú tốc độ ấy tôi nhất định sẽ mạnh hơn. Lúc này Ngân Nguyệt Điêu vẫn chưa gục hẳn, run rẩy đứng dậy. Mọi người quay đầu nhìn lại, khoảnh khắc sau liền tán loạn bỏ chạy. Còn tôi lại lập tức lao lên, một cú đấm giáng thẳng vào đầu Ngân Nguyệt Điêu, rồi xoay người ngồi lên lưng nó,
hai tay ép xuống. Thành công sao chép được thiên phú của nó. Nhưng để không khiến người khác nghi ngờ, tôi giơ cao hai tay, điên cuồng nện xuống người nó. Cho đến khi đội trưởng tới ngăn lại. Nó đã ngỏm hẳn rồi, không cần lãng phí sức nữa. Điều đó tôi dĩ nhiên biết. Chỉ là không kìm được sự phấn khích trong lòng. Họ nói sẽ đưa cô bé đến khu an toàn tìm người nhận nuôi. Trước khi đi đội trưởng mời tôi trở thành võ giả, gia nhập đội phong lang của họ. Tôi lập tức đồng ý. Nếu có thể gia nhập đội của họ cũng là chuyện tốt. Sau khi về nhà, nhìn em gái đang ngủ say mà thấy buồn cười. Lớn thế rồi vẫn chẳng biết đắp chăn khi ngủ. Hôm nay là lần đầu tiên tôi nhìn thấy hung thú. Hung dữ hơn trong sách ghi lại rất nhiều. Để có sức mạnh bảo vệ em gái, tôi phải nhanh chóng trở thành võ giả. Sợ lúc dung hợp làm em gái thức giấc, tôi nhét tất thối vào miệng để không phát ra tiếng. Thiên phú của Ngân Nguyệt Điêu bắt đầu dung hợp. Trong khoảnh khắc, đôi chân tôi đau như bị kim châm. Sau đó chân tôi vặn vẹo kêu răng rắc. Cơn đau khiến tôi gào thét điên cuồng. Chiếc tất trong miệng cũng rơi xuống. Tôi dồn hết sức quay lại nhìn phía sau. Đôi chân đã nát vụn. Tôi hoảng loạn tự trách mình ngu ngốc. Tham lam tốc độ của Ngân Nguyệt Điêu, mà không nghĩ đến việc cơ thể liệu có chịu nổi hay không. Nghĩ đến cảnh tàn phế phải dựa vào em gái chăm sóc. Tôi chỉ cảm thấy mình đúng là phế vật. Thế nhưng sau khi tỉnh lại, tôi phát hiện cơ thể không sao cả. Hơn nữa còn cảm thấy bàn chân nhẹ bẫng. Một cước mang theo tiếng gió rít phá tan không gian. Tôi lại kiểm tra thuộc tính của mình. Trên bảng xuất hiện thiên phú tốc độ sơ đẳng. Tôi hưng phấn lao nhanh ra ngoài. Trong rừng chỉ còn lại tàn ảnh lướt qua. Không chỉ là tốc độ, tôi còn kế thừa sức mạnh của Ngân Nguyệt Điêu. Một cú đáp đất tạo thành hố sâu. Nhìn chiếc lá cách 700 mét đang rơi, tôi lập tức lao tới. Chỉ trong khoảnh khắc đã bóp nát chiếc lá trong tay. Giờ đây sức mạnh và tốc độ của tôi chẳng kém gì võ giả. Nhưng tổng thể thực lực vẫn còn kém xa. Tôi đang tập trung tu luyện, thì Tiểu Mập đến tìm tôi. Thấy tôi đã bước vào cảnh giới võ đồ, cậu ấy cũng mừng thay cho tôi. Sau đó nói cho tôi một cách tu luyện nhanh chóng. Đó chính là uống máu của hung thú. Và cậu ta chính nhờ uống máu hung thú mới nhanh chóng bước vào võ đồ. Mà 1 tháng sau sẽ có một cơ hội. Cấp cao căn cứ Lâm Hải yêu cầu học viên khai phá vùng đất hoang. Phần thưởng là máu hung thú nhị giai. Tôi phân tích kỹ thấy cũng khá đáng giá, rất đáng thử. Tiểu Mập tìm tôi để lập đội nhưng bị tôi từ chối. Cậu ta nhìn tôi với vẻ chán ghét, tức đến run cả người. Tôi qua loa nói rảnh thì sẽ lập đội cùng nhau. Nhưng nếu lập đội chắc chắn cậu ta sẽ phát hiện sự khác thường của tôi. Thế nên tôi vẫn thích làm kẻ độc hành hơn. Còn phần thưởng máu hung thú kia, tôi nhất định phải có được. 1 tháng sau tôi tìm thầy giáo để đăng ký khai phá dã khu. Thầy ném cho tôi một tờ hợp đồng rồi nói. Mày, cái đồ phế vật, có đi cũng chỉ là nộp mạng thôi. Nhìn kỹ, hóa ra là hợp đồng sinh tử. Tôi âm thầm ghi nhớ nỗi nhục này. Quyết định sẽ tính sổ với thầy sau này. Tối hôm đó, tôi để lại cho em gái một bức thư. Nói là trường có hoạt động, 3 ngày sau mới có thể về. Thế là tôi mang theo vũ khí cùng Tiểu Mập đến dã khu. Vừa đến nơi tôi đã bị nhắm tới. Đồ rác rưởi của học viện số 5 cũng đến à? Đến đây làm nhiệm vụ đúng là không biết sống chết. Tiểu Mập nói đó là Mạc Thiệu Bắc, là nhân tài kiệt xuất thế hệ trẻ nhà họ Mạc. Lúc này chợt nghe keng một tiếng, tóe lửa. Có người rút kiếm, khí thế bộc phát bước tới trước mặt Mạc Thiệu Bắc. Bước chân dừng lại. Quát lớn, Mạc Thiệu Bắc, cút ra đây. Ông đây phải chém sống mày. Mạc Thiệu Bắc cười nhạt, một kẻ bại tướng mà cũng dám cùng ngôn. Tôi hỏi Tiểu Mập người đó là ai mà lại ngông cuồng đến vậy. Cậu ta đáp, đó là Lý Tinh Vân. Không phải Lý Tinh Vân trong Bất Lương Nhân đâu. Hắn là thiên tài đao thuật của học viện số 2. Lúc này thầy giáo đứng một bên khạc đờm. Quát tôi một trận, thật là không biết điều. Ngay cả thiên kiêu của học viện cũng không nhận ra. Tôi nhìn thầy giáo, thầy nhất định phải trả thù ông ta. Sau đó tôi bắt đầu hò reo cổ vũ cho Lý Tinh Vân. Dùng đao đâm chết Mạc Thiệu Bắc đi. Có người cổ vũ, Lý Tinh Vân tự nhiên vui mừng. Chỉ là cảnh tượng có chút ngượng ngùng. Trận đấu của hai người bị loa phát thanh ngăn lại. Âm thầm ẩu đả sẽ bị hủy tư cách dự thi. Lý Tinh Vân buông lời ác độc. Đợi vào dã khu sẽ đánh cho Mạc Thiệu Bắc văng răng đầy đất. Mạc Thiệu Bắc hoàn toàn không thèm để ý. Một tên bại tướng có tư cách gì khiêu chiến hắn. Chẳng bao lâu Tinh Vân đã bước đến trước mặt hỏi tên tôi. Đã cổ vũ cho hắn, từ nay chúng tôi là huynh đệ. Tôi cũng lễ phép giới thiệu, tôi tên Diệp Thiên. Đồng thời mở hệ thống kiểm tra thiên phú của hắn. Lý Tinh Vân còn khen thật là cái tên hay. Một lá che trời, không gì không dám. Lúc này hệ thống nhắc nhở đao pháp của hắn là thiên phú trung đẳng. Nếu thiên phú tốt như vậy mà không sao chép thật sự hơi đáng tiếc. Vừa hay, tôi cũng nhân cơ hội này kết giao thiên tài Lý Tinh Vân. Thiên phú đao pháp sao chép thành công. Thí luyện bắt đầu. Học viện số 1 được ưu tiên vào trước. Hơn chục thân ảnh lao thẳng ra cửa. Mạc Thiệu Bắc cùng quản gia của hắn dẫn đầu. Phần thưởng hạng nhất, hắn quyết tâm phải có được. Trận đấu bắt đầu. Mập cũng rời đi tìm đội ngũ của mình. Lý Tinh Vân cũng chuẩn bị nhập đội cùng bạn rèn luyện. Tiếp theo đến lượt học viện số 5 chúng tôi vào. Vừa bước vào cửa tôi liền tiến thẳng vào sâu trong rừng. Tôi muốn tìm một nơi ẩn nấp kín đáo.
Dung hợp thiên phú đao pháp của Lý Tinh Vân. Chạy điên cuồng 10 km vào sâu bên trong tôi mới dừng lại. Trực tiếp bắt đầu dung hợp thiên phú. Trong chớp mắt xương cốt kêu răng rắc. Có kinh nghiệm từ 2 lần trước, tôi dần thích ứng với nỗi đau khi dung hợp. Chỉ cần có thể khiến tôi mạnh hơn, chút đau đớn này chẳng là gì. Khi cơn đau biến mất, tôi cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Chân trái lùi sau, hạ thấp người chuẩn bị thi triển bạt đao chảm. Một nhát chém vung ra bộc phát kiếm khí. Cây cối trước mặt bị chém đứt ngang. Lúc này thiên phú tu luyện, tốc độ và thiên phú đao pháp đều đã đạt trung đẳng. Tôi tự tin sẽ nổi bật trong lứa thiên tài này. Tôi bắt đầu chuẩn bị đi săn hung thú. Sau lưng tôi có một con rắn lặng lẽ tiến lại. Đôi tai nhạy bén khẽ động. Tôi biết mình đã bị nhắm đến. Chỉ thấy tôi quay lưng về phía hung thú chậm rãi rút đao ra, bật người lao thẳng vào thanh đế lục xà. Một nhát chém chéo tung ra chặt đứt đầu nó. Loại không biết nhìn cũng dám đến khiêu khích ta. Tôi móc lấy mắt hung thú dễ dàng lấy được điểm số. Nhưng muốn giành phần thưởng hạng nhất, không biết phải cần bao nhiêu điểm mới đủ. Tôi cảm thán con đường còn dài. Có những việc thật sự không thể dễ dàng mà đạt được. Sau đó tôi nhảy vọt lên rời khỏi nơi này, tiến vào sâu hơn trong địa ngục thám hiểm. Bỗng nhiên tôi nghe tiếng kêu cứu, liếc mắt nhìn sang. Chính là thằng bạn mập của tôi, đang bị một bầy hung lang vây quanh. Trong trận vừa rồi nó đã tiêu hao rất nhiều sức lực, đã không còn sức chiến đấu nữa rồi. Lại có một con hung lang lao tới vồ nó. Không ổn, mập đang gặp nguy hiểm. Nhanh như chớp tôi rút cung lắp tên. Mũi tên bắn thẳng vào hung lang trước mặt. Một mũi trúng ngay yếu điểm. Mập nhặt lại một mạng. Ngay sau đó tôi lao tới bên cạnh nó, hỏi nó có thể đưa hết điểm cho tôi không. Thằng mập ngơ ra một lúc mới phản ứng lại, lập tức hét lên bảo tôi mau chạy. Mày không phải đối thủ của hung lang đâu. Tôi chỉ cười khẽ, thiên phú tốc độ khởi động. Cả người như đạn pháo lao vút ra. Đến gần bầy hung lang thì dừng lại. Chỉ thấy tất cả hung lang đồng loạt lao về phía tôi. Tôi lập tức hạ thấp thân hình. Hai tay chậm rãi đặt lên chuôi đao bên hông. Thiên phú đao pháp khởi động. Lôi đình nhất kích bạt đao chảm. Vài con hung lang lập tức thành oan hồn dưới đao tôi. Chỉ tùy tiện ra tay vài chiêu đã khiến mập mắt sáng rực. Nó nói mấy bảo vật này đều là của nó. Bây giờ nó một cái cũng không cần. Thấy tình trạng của nó tôi khuyên nó nên từ bỏ thí luyện. Thằng mập cũng đồng ý. Thực lực còn quá kém, lần này nó còn sống đã là may mắn. Nhiệm vụ tiếp theo của mập là đưa đồng đội bị thương quay về trị liệu. Ít nhất có thể giúp họ giữ được mạng. Tôi thở dài một tiếng. Đây chính là kết cục của kẻ yếu. Khi tôi chuẩn bị rời đi thì nó gọi tôi lại. Bảo tôi cẩn thận hung thú ở sâu trong dã khu. Mức nguy hiểm chia thành mãnh thú, giả hung thú và hung thú. Cậu ta nghe nói học viện số 1 đang vây bắt một con bàn xà dài 10 mét. Con rắn đó là một giả hung thú. Giá trị lên đến 500 điểm. Tôi bỗng giả vờ điếc chọn lọc. 500 điểm hả? Một cơ hội có thể lấy được 500 điểm. Kích động chạy ngay đến trước mặt thằng mập. Bảo nó mau nói cho tôi hướng con rắn. Thằng mập khẽ giơ tay lên, chính là hướng đó. Mà hướng đó lại là nơi nguy hiểm nhất phía đông nam. Tôi bỏ mặc thằng mập, lao hết tốc lực về hướng đó. 500 điểm, 500 điểm. 500 điểm, ai dám giành với tôi? Tôi cho hắn chất không có chỗ chôn. Thằng mập khẽ cầu nguyện, mong tôi cẩn thận. Hy vọng tôi có thể bình an trở về. Tôi vừa chạy vừa lẩm bẩm 500 điểm, điên cuồng tăng tốc. Chỉ sợ đến muộn sẽ bị người ta cướp lấy trước. Đột nhiên tôi khựng lại. Trước mặt nằm la liệt xác người học viện số 1. Ầm một tiếng. Một cột lửa bùng lên ngút trời. Vút một cái tôi lao hết tốc lực tới đó. Đến nơi thì thấy con bàn xà đang liên tục phun lửa. Phía dưới Mạc Thiệu Bắc cùng quản gia đang giao chiến với bàn xà. Mạc Thiệu Bắc hét lớn. Tất cả mọi người, cùng xông lên. Lập tức lại có 6 tên đệ tử lao vào. Quản gia quay đầu nói, bàn xà đã kiệt sức. Mạc Thiếu, giờ chính là thời cơ hạ nó. Mạc Thiệu Bắc nghe vậy liền đạp mạnh chân. Kéo dài kiếm xông thẳng về phía trước. Một kiếm cắm thẳng vào cổ họng bàn xà. Cùng lúc đó hắn cũng bị đuôi rắn hất văng. Nhưng hắn chẳng bận tâm vì giả hung thú đã bị hạ. 500 điểm đã đến tay. Chỉ thấy hung thú mềm nhũn ngã gục giữa đống đổ nát. Tôi thầm tiếc nuối. Xem ra mình vẫn đến muộn một bước. Khi mọi người đang chúc mừng Mạc Thiệu Bắc đạt được 500 điểm, bàn xà bỗng nhiên bật dậy gào thét một tiếng. Toàn thân nó tỏa ra ánh tím. Mạc Thiệu Bắc công cốc. Mắt thấy huyết mạch bàn xà bộc phát muốn bỏ chạy. Hắn đột nhiên hét lớn, nó không phải giả hung thú, mà là hung thú thật sự, giá trị 1000 điểm. Ra lệnh mọi người cùng hắn truy sát. Tuyệt đối không để kẻ khác cướp mất. Tôi không ngờ lại là một hung thú trị giá 1000 điểm. Vậy thì thật ngại quá, con hung thú này phải là của tôi. Nếu nói về tốc độ, tôi tuyệt đối không thua bất kỳ ai. Thiên phú toàn lực khởi động, mục tiêu. Truy sát hung thú bị thương. Bàn xà vụt một cái. Thân thể như viên đạn bắn vút đi. Lúc này tốc độ của tôi đã gần như siêu âm. Tôi lần theo dấu vết bàn xà để truy tìm. Cuối cùng cũng tìm thấy, bàn xà chắc hẳn đang trốn trong này. Tôi nhoẻn miệng cười, tiểu xà xà chờ ta một chút. Ta tới ngay đây. Khi tôi vừa bước vào, đã ngửi thấy mùi máu tanh của bàn xà. Ngẩng đầu nhìn.
chỉ thấy bàn xà đang há cái miệng khổng lồ uống cái gì đó. Nhưng mặc kệ nó là gì, lúc này tôi chỉ muốn giết nó để lấy 1000 điểm. Bàn xà cũng cảm nhận được nguy hiểm. Một vuốt nặng nề vung thẳng về phía tôi. Tiếng gầm của nó suýt nữa làm thủng màng nhĩ tôi. Tôi lợi dụng thời gian trên không dương cung lắp tên. Khi cơ thể rơi xuống thì ngắm ngay đầu bàn xà. Vèo 2 tiếng mũi tên trúng thẳng hai mắt của nó, làm nó mất phương hướng. Ngay khi tôi chạm đất, lập tức vào thế sẵn sàng. Như con gián nhỏ lại lao thẳng về phía nó. Một đao đâm sâu vào cánh tay của nó. Tôi gầm lên dồn hết sức lực. Theo đường vết chém xông thẳng về trước. Nhát cuối cùng trực tiếp cắt đứt cổ họng. Chém trúng động mạch chủ của bàn xà. Nếu không phải trước đó có bọn Mạc Thiệu Bắc, e rằng tôi cũng không phải đối thủ của bàn xà. Tôi lấy ra một cái bình. Hứng một ít chất lạ mà bàn xà vừa uống. Thật sự chẳng biết đó là gì, dù sao cứ mang về rồi tính. Sau đó tôi vung đao, chém đôi thạch nhũ đang chảy ra chất lỏng. Người tinh mắt nhìn là biết đồ tốt. Dù sao tôi cũng sẽ không quay lại đây nữa. Chi bằng hủy đi, không để Mạc Thiệu Bắc lấy được. Moi mắt bàn xà, một cái trị giá 1000. Điểm số cuối cùng cũng đến tay. Lần này hạng nhất chắc chắn nắm chắc rồi. Chuẩn bị thu dọn rời đi. Cái xác hung thú này, coi như quà tặng cho Mạc Thiệu Bắc. Khi Mạc Thiệu Bắc tới thì mọi chuyện đã xong xuôi. Hắn gầm thét nhất định phải trả thù kẻ đã cướp mất 1000 điểm của hắn. Còn tôi lúc này đang áp sát vách tường quan sát bọn chúng. Sau khi Mạc Thiệu Bắc cùng người của hắn rời đi, hắn liền ra lệnh cho quản gia, thù này không đội trời chung. Bằng mọi giá, dùng tất cả mối quan hệ tìm ra tên cướp, rồi xử lý hắn. Nghe thấy vậy tôi cũng thấy mình quả thật hơi ngông cuồng. Đã đến lúc tìm chỗ ẩn thân rồi. Thân thể bật lên rời khỏi nơi này. Trốn được đầu tháng chẳng trốn nổi rằm. 3 ngày sau điểm số sẽ được tổng kết. Mạc Thiệu Bắc tự nhiên sẽ biết kẻ ra tay là tôi. Vậy nên tôi phải tranh thủ thời gian tu luyện, khiến bản thân trở nên mạnh hơn. Tìm được một chỗ kín đáo, tôi lấy ra bình đựng máu hung thú. Nếm thử một ngụm mới phát hiện máu hung thú thật khó uống. Giá mà có đĩa lạc giang thì hay rồi. Nhưng để trở nên mạnh hơn, tôi vẫn dốc ngược bình mà uống hết. Sau đó ngồi thiền bắt đầu điên cuồng tu luyện. Mở toàn bộ dược phẩm phụ trợ trong túi ra. Bế quan 3 ngày chuyên tâm tu luyện. 3 ngày sau ở chỗ đổi điểm tụ tập rất nhiều người. Khi mọi người chỉ có 10 mấy, 20 điểm, Lý Tinh Vân chen lên ném phịch cái ba lô, kêu người ta quét nhanh điểm cho hắn. Cuối cùng Lý Tinh Vân được 195 điểm. Tên xui xẻo Mạc Thiệu Bắc và quản gia của hắn cũng vừa tới. Trong ba lô lạo xạo toàn nhãn cầu. Tổng cộng 250 điểm. Lý Tinh Vân không phục. Nghi ngờ hắn chắc chắn cướp điểm của người khác. Nhưng tên xui xẻo nói cướp bằng bản lĩnh. Có vấn đề gì sao? Tên xui xẻo chẳng thèm để ý tới Lý Tinh Vân. Hắn vẫn luôn chờ tôi xuất hiện. Lúc này cuối cùng tôi cũng chậm rãi bước vào tầm mắt bọn họ. Tiến đến chỗ đổi điểm trực tiếp móc ra nhãn cầu. Làm nhân viên tại đó đều sững người. Tôi mở miệng nói đừng ngơ ra nữa. Nhanh giúp tôi tính điểm đi. Cuối cùng tôi với thành tích hạng nhất. Đoạt được huyết hung thú cùng 100.000 tiền thưởng. Mạc Thiệu Bắc không ngờ rằng lại bị một tên rác rưởi của học viện số 5 cướp mất 1000 điểm. Tiểu Mập cũng vô cùng tự hào, dù sao cậu ấy là bạn tốt của tôi. Tự nhiên cũng được thơm lây. Nhưng thầy giáo lại nói đắc tội nhà họ Mạc. Thì huynh đệ tốt của cậu, Diệp Thiên e rằng cũng chẳng sống được lâu. Bên kia khi thời gian kết thúc liền bắt đầu trao thưởng. Mạc Thiệu Bắc quay đầu nói với tôi, mày gan to thật. Dám cướp đồ của tao. Kẻ 8 lạng, người nửa cân. Tôi cũng chỉ học theo Mạc thiếu gia thôi. Lý Tinh Vân chen vào, người ta cướp dựa vào bản lĩnh. Ngươi quản làm gì? 3 người đấu võ mồm, 2 chọi 1. Ai cũng không chịu nhường. Giỏi lắm, dám cướp bằng bản lĩnh. Để xem ngươi còn cướp được của ta bao nhiêu. Tôi bước lên một bước. Ánh mắt lóe sáng. Cái đầu của Mạc thiếu gia, tôi cũng rất hứng thú. Cậu đoán xem tôi có thể cướp về đá bóng không? Tên xui xẻo chẳng hề sợ hãi. Vậy thì tới đi. Nghe nói ngươi còn có một cô em gái. Nghe vậy, sát ý trong lòng tôi bùng phát. Giang hồ có quy tắc, họa không vạ đến người thân. Xem ra phải sớm trừ bỏ hậu họa này. Tôi trở về nhà, em gái lao tới ôm chầm lấy tôi. 3 ngày không gặp, nhớ anh lắm. Nó vội vàng hỏi tôi mấy ngày nay đã đi đâu. Tôi không trả lời chỉ lắc ba lô ra hiệu có quà cho nó. Chốc lát sau tôi lấy ra một bản toàn những thứ kỳ lạ lấy được từ hung thú. Mở sách bảo vật, tra cứu thông tin. Cuối cùng ở trang cuối tìm thấy ghi chép. Bảo vật này gọi là địa tâm diệp. Uống vào có thể tăng cường thiên phú tu luyện. Con bàn xà kia chắc cũng nhờ nó mới hóa thành hung thú. Tôi đưa lọ cho em gái, bảo nó uống đi. Tôi muốn nó cũng trở nên mạnh mẽ. Em gái giật mình. Thứ quý giá thế này lẽ ra anh phải dùng chứ. Đưa cho em thì phí lắm. Nếu em uống vào chắc chắn sẽ đột phá. Chỉ là không biết tăng được bao nhiêu. Em tôi rất bướng bỉnh, cứ cho rằng nó uống thì quá phí. Tôi cười hiền, em không uống mới thật sự là phí đó. Rồi nhân lúc nó không chú ý, tôi đưa chai cho nó uống. Khoảnh khắc sau, cơ thể em gái phát ra ánh sáng xanh. Nhưng tôi lại thấy không đúng. Tại sao trạng thái vẫn là chưa thức tỉnh? Em gái cảm thấy có một cơn buồn ngủ ập đến. Liền nằm xuống ghế sofa ngủ say.
1 giờ sau tôi ngồi tĩnh tọa tu luyện trong phòng khách. Đột nhiên tôi cảm nhận được, phía sau truyền đến dao động năng lượng mạnh mẽ. Cơ thể em gái bùng phát ra luồng sức mạnh cường đại, bao phủ lấy cô ấy. Tôi nhìn lại bảng trạng thái. Tư chất tu luyện trực tiếp từ hạ đẳng nâng lên đến trung đẳng. Đợi sau này tôi giúp em ấy cường hóa thiên phú. Cộng thêm bản thân nó vốn có thiên phú hàn băng. Diệp Vũ nhất định sẽ trở thành võ giả hàng đầu. Bỗng tôi nhớ tới Mạc Thiệu Bắc. Có gan thì cứ đến tìm ta. Tôi ngửa cổ uống máu hung thú, từng ngụm nuốt xuống hết. Mùi vị vẫn khó nuốt như trước. Nhưng lần này tôi thông minh hơn. Đặt sẵn một đĩa lạc giang bên cạnh. Uống xong máu hung thú, tôi thử xem sức mạnh tăng lên bao nhiêu. Chỉ thấy trong cơ thể bùng nổ nguồn năng lượng hùng hậu. Tốc độ tu luyện tăng hơn gấp 8 lần trước kia. Tiếc là chỉ còn lại 2 bình máu hung thú. 10 ngày sau, tại biệt thự nhà họ Mạc, Mạc Thiệu Bắc thành công đột phá cảnh giới võ giả. Tên ngốc này còn làm nổ tung cả cánh cổng lớn nhà mình. Quản gia quỳ rạp xuống đất chúc mừng nhị thiếu gia đột phá võ giả. Việc đầu tiên hắn làm sau khi xuất quan là nghĩ cách tìm anh em chúng tôi tính sổ. Còn tôi bên này cũng vừa nhận được tin hắn đột phá, bắt đầu tính toán lại chiến lược bản thân. Sau khi cân nhắc, chỉ có nắm chắc phần thắng mới có thể đối đầu Mạc Thiệu Bắc cảnh giới võ giả. Tin hắn đột phá thành công lập tức khiến gia chủ đích thân đến thăm. Đợi gia chủ rời đi, hắn hỏi quản gia chuyện điều tra Diệp Thiên thế nào rồi. Quản gia đáp, hắn không có bất kỳ tiềm lực nào, chỉ là một tên vô dụng hèn mọn, muốn bóp nát lúc nào cũng được. Mạc Thiệu Bắc thản nhiên buông một câu, vậy thì xử hắn đi. Quản gia thấy không ổn, hắn chỉ là dân thường, không cần thiết phải làm vậy chứ. Mạc Thiệu Bắc đặt mạnh bình máu hung thú xuống bàn. 10 mấy đại gia tộc ở Lâm Hải hưng thịnh bền lâu, chính là vì dân thường. Một khi xuất hiện thiên tài thì sẽ bị bóp chết từ trong trứng. Vậy nên sự tồn tại của học viện số 5, căn bản không phải để bồi dưỡng nhân tài, mà là để tìm ra thiên tài rồi diệt trừ. Lúc này tôi đang đội mưa lớn trở về nhà. Đi đến đầu ngõ thì bất chợt dừng lại. Bởi tôi nhận ra trên trời có thứ gì quen thuộc. Rõ ràng không có ai, vậy mà lại xuất hiện một cửa sổ trạng thái lơ lửng. Lý Tồn, hạ đẳng tư chất, sơ đẳng thiên phú. Ngay sau đó, tôi chợt cảm thấy một luồng sức mạnh từ trên cao ập xuống. Nhanh như chớp, tôi vung đao ngang đỡ lấy đòn công kích ấy. Bị đẩy lùi hơn 10 mét. Người này lai lịch khó đoán, tôi phải dò xét trước. Đoán là sát thủ Mạc Thiệu Bắc cử đến ám sát tôi. Sở hữu thiên phú kỹ năng ám ảnh. Tôi vẫn hỏi hắn có phải do Mạc Thiệu Bắc phái đến không. Hắn không trả lời, chỉ nói, nếu ngươi có thể rớt ta sẽ cho ngươi biết. Ám ảnh sát thủ trong nháy mắt đã vòng ra sau lưng tôi. Tôi lập tức hất trường đao chặn đứng đòn đánh. Hắn đã không chịu mở miệng như vậy, thì tôi sẽ đánh hắn cho đến khi chịu nói mới thôi. Tôi vừa định phản công, lại phát hiện hắn biến mất ngay trước mắt. Xem ra đối thủ lần này có thiên phú tàn hình. Hắn lại một lần nữa lao thẳng về phía tôi. Tôi thi triển tốc độ cực hạn, nhảy lên mái nhà. Lúc này hắn cũng không ngờ, một tên võ đồ như tôi lại có tốc độ nhanh đến thế. Hai bên giao đấu 7-8 hiệp, bất phân thắng bại. Hắn bị tôi đánh văng ra thì lại dùng thiên phú ám ảnh. Chiêu này đối phó kẻ khác thì được, nhưng đối với tôi thì hoàn toàn vô dụng. Tôi một chiêu chém chéo lại khiến hắn bị hất văng. Hắn kinh hãi vô cùng. Ngay cả những võ giả tinh anh cũng không nhìn thấu thiên phú của hắn. Ngươi vậy mà có thể chém chúng ta. Hắn nào biết rằng trên đầu hắn có một cái bảng trạng thái to đùng. Không muốn nhìn thấy cũng khó. Tôi lại hỏi hắn thêm lần nữa rốt cuộc là do ai phái tới. Hắn vẫn không trả lời. Nếu muốn biết thì rớt được ta đi rồi hãy hỏi. Tôi lập tức mất kiên nhẫn, chuẩn bị tung ra đòn mạnh nhất. Chỉ thấy bóng dáng tôi xoay người trên không, cuối cùng bùng phát tốc độ nhanh nhất. Một nhát đâm xuyên thân thể hắn. Lúc hắn thở những hơi cuối cùng, tôi hỏi hắn ai đã phái ngươi đến. Hắn cảm thán tôi là tên võ đồ mạnh nhất mà hắn gặp, rồi nói ra cái tên Mạc Thiệu Bắc trước khi ngã gục hoàn toàn. Hay cho tên Mạc Thiệu Bắc nhà ngươi, đợi ta đến tìm ngươi báo thù. Rồi tôi ngồi xuống sao chép thiên phú của Lý Tồn. Tôi không chờ, ngay tại chỗ đã hấp thu thiên phú ám ảnh. 3 phút sau, thiên phú ám ảnh ngành sát thủ đã về với tôi. Sau đó tôi trở về nhà, thoải mái tắm một trận nước nóng. Sau đó tôi kiểm tra di vật của Lý Tồn. Hình như chỉ có thanh đao này là khá ổn. Còn có một cuốn sách tu luyện về binh khí loại đao. Cứ thế tôi hào hứng tu luyện tới 6 giờ tối. Bên ngoài cửa sổ một tiếng sấm chớp vang lên. Tôi chợt cảm thấy có điều không ổn. Tại sao Diệp Vũ vẫn chưa về nhà? Tôi lập tức lao tới trường với tốc độ nhanh nhất. Tìm khắp một vòng nhưng không thấy dấu vết của Diệp Vũ. Tôi chỉ có thể thầm cầu nguyện Mạc Thiệu Bắc còn giữ chút khí chất của võ giả. Lúc này có một cây dù đột nhiên chống vào sau lưng tôi. Tôi lập tức lùi lại với tốc độ nhanh nhất. Lúc này tôi mới nhìn rõ người đó hóa ra là Diệp Vũ. Hôm nay là phiên trực của nó nên mới về nhà muộn như vậy. Cảnh này vừa hay bị Mạc Thiệu Bắc nhìn thấy. Hắn bất ngờ, thầm nghĩ tại sao tôi vẫn còn sống. Khi về nhà, tôi phát hiện chúng tôi đang bị một chiếc xe đen theo dõi. Ngay cả khi tôi ngủ, chiếc xe này vẫn luôn ở đó. Không nghi ngờ gì, chắc chắn là người của Mạc Thiệu Bắc. Ngày thứ 3 tôi âm thầm bảo vệ em gái. Phát hiện chiếc xe đen kia vẫn luôn bám theo chúng tôi.
Bỗng chiếc xe đen chuẩn bị quay đầu rời đi. Tôi nhân cơ hội bắt đầu theo dõi ngược lại hắn. Lần theo chiếc xe đến một tòa nhà bỏ hoang. Tai tôi thính nên nghe thấy cái tên Mạc Thiệu Bắc bên trong. Lúc này Mạc Thiệu Bắc đang ở đó chờ thuộc hạ báo cáo. Tôi ẩn thân trên cao nghe lén bọn họ nói chuyện. Người bên dưới nói không liên lạc được với sát thủ ám ảnh. Câu trả lời này khiến Mạc Thiệu Bắc rất khó chịu. Hắn điên cuồng đá người đàn ông. Chẳng bao lâu người đó chịu không nổi mà tắt thở. Hắn quay sang hỏi quản gia xử lý em gái tôi thế nào rồi. Lúc này ông ta nói sẽ tự mình xử lý, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng ngay sau đó lại bị Mạc Thiệu Bắc tấn công. Nói đây sẽ là hình phạt cho kẻ vô dụng. Tôi rút đoản đao nắm chắc trong tay, nhắm thẳng vào Mạc Thiệu Bắc lao xuống với tốc độ cực nhanh. Chỉ một đòn đã lấy mạng hắn. Quản gia tưởng là Lý Tồn phản bội. Nhưng khi thấy người bước ra là tôi thì sững sờ. Hắn từng điều tra về tôi. Biết tôi chỉ là một kẻ thiên phú hạng yếu mà thôi. Sao lại có thể sở hữu thiên phú ám ảnh? Hơn nữa còn chỉ với một chiêu đã rớt chất thiếu gia. Tôi hít một hơi sâu, siết chặt đoản đao. Lao thẳng tới trước mặt tên quản gia. Một đao chém xuống giải quyết hết tất cả. Ta không phải con cừu non để mặc cho người khác chém rớt đâu. Chúng mày kiếm sai người để bắt nạt rồi. Tôi để lại khăn tay của sát thủ ám ảnh nhằm đánh lạc hướng điều tra. Không ngờ rằng trên chiếc khăn còn có ký hiệu của căn cứ Thiết Nha. Nó vô tình trở thành ngòi nổ cho cuộc chiến giữa hai thế lực lớn. Đến ngày hôm sau nghe Tiểu Mập kể tôi mới biết tin. Nhưng tất cả cũng chẳng liên quan đến tôi. Hai thế lực cứ việc tự đấu đá lẫn nhau. Tới tối hôm đó, tôi lặng lẽ mặc quần áo chuẩn bị ra ngoài. Nhưng vẫn khiến Diệp Vũ tỉnh giấc. Nó hỏi tôi lại muốn đi đâu nữa sao? Tôi nói với nó là muốn vào dã khu tu luyện, tranh thủ nâng cao thực lực. Diệp Vũ ôm chặt lấy tôi, dặn dò phải sớm quay về. Nó sẽ ở nhà chờ tôi, chẳng đi đâu cả. Ngày hôm sau tôi đến một dã khu không người. Mục tiêu lần này là đột phá cảnh giới võ giả. Vừa đến tôi đã bị một con thiết giáp ngưu nhắm đến. Đúng lúc có thể giúp tôi nâng cao kinh nghiệm thực chiến. Tôi dò xét trạng thái của nó, chuẩn bị hăm hở ra tay. Thân hình lướt tới, xuất hiện ngay trước mặt nó. Lòng bàn tay bắt đầu triệu hồi vũ khí. Hai lưỡi đoản đao xuất hiện trong tay tôi bổ mạnh xuống. Không ngờ còn không thể xuyên qua lớp phòng ngự của nó. Nó gầm lên một tiếng hất bay tôi lên trời. Thế nhưng tôi lại trở lên phấn khích hơn. Cái thiên phú phòng ngự này, tôi thích. Nếu có thể đoạt được thiên phú của ngưu thú, tôi sẽ trở lên công thủ toàn diện. Tôi lại tăng tốc lao tới. Tốc độ càng lúc càng nhanh. Đến mức chẳng còn thấy cả tàn ảnh. Trong chớp mắt tôi đã ở ngay trên đầu ngưu thú. Dồn toàn lực giáng xuống một đòn. Thế mà vẫn chẳng phá nổi lớp phòng ngự. Đoản đao của tôi cũng bị lực tác động làm cho vỡ vụn. Ngưu thú liền vung nắm đấm về phía tôi. Một quyền giáng mạnh vào cằm tôi. Tôi không chống đỡ nổi sức mạnh đó bị hất tung lên trời cao. Ngưu thú càng mạnh mẽ. Tôi càng khao khát thiên phú của nó. Nhưng kỹ năng đoạt thiên phú của tôi còn 16 ngày đếm ngược. Tôi bắt đầu phân tích lại tình hình. Dù loài mạnh mẽ đến đâu cũng phải có điểm yếu. Không tồn tại kẻ bất khả chiến bại. Tôi phát động ám ảnh chi lực, lần nữa lao vào tấn công. Thiên phú thật lợi hại, tôi có thể liên tục tấn công mà không bị phát hiện. Nhưng dù có tấn công như thế nào cũng không thể làm nó bị thương. Tôi dừng tấn công, quan sát kỹ từng chỗ trên người nó. Cho đến khi tôi thấy cái đuôi nhỏ đong đưa của nó. Liền nở nụ cười xấu xa, biết đâu đó chính là điểm yếu. Không chút do dự, tôi cầm chắc đao đâm thẳng vào chỗ đó. Giây sau nó liền đổ ầm xuống đất, bị hạ gục hoàn toàn. Từ thi thể nó tôi thu về đầy các bình huyết hung thú. Trước khi rời đi cũng không quên mang theo cặp sừng của nó. Kế tiếp tôi chuẩn bị tìm một nơi yên tĩnh để tu luyện. Lần này trước khi uống huyết hung thú, tôi còn chuẩn bị một gói lạc giang để nhắm. Vừa uống máu vừa nhắm lạc giang. Trong hang đá khổ luyện hơn 20 ngày, đôi mắt tôi bỗng mở bừng. Hét lớn một tiếng, năng lượng bùng nổ khắp người. Đến cả thế giới bên ngoài cũng xuất hiện dị tượng mơ hồ. Lúc này tôi không hề hay biết ở gần đó có hai nữ võ giả đang nhìn về phía tôi tu luyện. Thiếu nữ áo choàng đỏ nói, tiểu thư, cô xem. Không ngờ lại có người chọn nơi này để đột phá võ giả. Trên áo choàng của họ rõ ràng có in ký hiệu của võ các. Lúc này, tôi đang cảm nhận sức mạnh to lớn của võ giả. Trong lòng than thở, đây chính là cảnh giới võ giả sao? Đã hơn 20 ngày, thiên phú sao chép của tôi cũng hồi xong rồi. Giờ chuẩn bị đến chỗ ngưu thú để sao chép thiên phú của nó. Nhưng khi tới nơi nó chỉ còn lại bộ xương trắng. Tôi không thể sao chép thiên phú từ đối tượng không hoàn chỉnh. Khẽ thở dài một tiếng, lẽ ra không nên mổ xẻ nó sớm như vậy. Xem ra thiên phú này không thể có được rồi. Nhưng mà cũng chẳng còn cách nào khác. Giờ tắm rửa xong thì chuẩn bị về nhà thôi. Cảnh này khiến hai cô gái vừa nãy đỏ bừng mặt. Nhưng mắt thấy tôi là một người rất có tiềm năng. Họ rất muốn lôi kéo tôi vào võ các. Tôi đến một khu chợ chuẩn bị mua bán ít đồ. Nghe nói võ các chính là tập đoàn lớn nhất ở đây. Tôi đang nghĩ sẽ vào bên trong xem thử. Nhưng thật trùng hợp, tôi gặp lại hai cô gái ban nãy. Hơn nữa, một trong số họ trông rất giống em gái tôi. Khiến tôi trong thoáng chốc cũng chẳng nhận ra. Có phải thật sự là em gái mình hay không? Tôi không kìm được mà gọi hai tiếng em gái. Cô gái thầm nghĩ, anh ta đang gọi mình sao? Nghĩ lại thì không thể nào có chuyện này.
Diệp Vũ, con bé sao có thể xuất hiện ở đây được? Lập tức dùng thiên phú để xem thông tin của người phụ nữ này. Bảng trạng thái hiển thị, thiên phú tu luyện cao đẳng, kiếm pháp trung đẳng, tốc độ thì hạng thứ đẳng. Lúc này bọn họ bàn bạc với nhau, mời tôi vào trong võ các, còn đưa ra rất nhiều ưu đãi cho tôi. Muốn mua bán gì ở đây cơ bản đều có hết. Cuối cùng tôi đem bán toàn bộ đồ thu được từ ngưu thú, lại còn mua thêm rất nhiều huyết hung thú và vũ khí. Lúc tôi chuẩn bị bước ra khỏi võ các thì cô gái tóc vàng gọi lại. Cô ta nói quản sự của võ các muốn gặp mặt tôi, hỏi tôi có tiện lên lầu 2 một chút không? Tất nhiên là tiện, tôi để cô ta đi trước dẫn đường. Muốn xem rốt cuộc bọn họ có mục đích gì. Khi lần nữa nhìn thấy người phụ nữ kia, tôi sững sờ. Cô ta thật sự quá giống em gái tôi. Chỉ là bên khóe mắt cô ta có một nốt ruồi, mà em gái tôi thì không có. Sau đó, cô ta chủ động đưa tay ra chào hỏi tôi. Tôi là tinh anh cảnh giới, nhạc linh của căn cứ Ma Hải, võ giả đỉnh phong, cũng là quản lý phân bộ của võ các. Lúc bắt tay với cô ta, tôi không nhiều lời, trực tiếp sao chép thiên phú. Tôi là Diệp Thiên, học viên căn cứ Lâm Hải. Chúng tôi trò chuyện rất lâu. Nhạc Linh nói có thể bước lên lầu 2 thì đều là quý khách. Nhưng tôi không dám nhận. Tôi chỉ là kẻ xuất thân hàn môn, không tính là khách quý gì cả. Nhưng chính vì tôi xuất thân bình thường, không có gia tộc lớn chống lưng mới là khách quý thật sự. Sau đó Nhạc Linh đưa ra huy hiệu của võ các, nói chính thức mời tôi gia nhập võ các bọn họ. Không biết tôi có hứng thú không? Trong khoảnh khắc tiếp theo, tôi bỗng thấy như là em gái đang nói lời mời vậy. Hai người thật sự quá giống nhau. Tôi chưa bao giờ từ chối bất kỳ yêu cầu nào gương mặt này đưa ra. Tôi nhấp một ngụm trà, rồi nói căn cứ Ma Hải thực lực sâu khó lường, nhân tài lớp lớp. Tại sao lại muốn mời một võ giả nhỏ bé gia nhập? Cô ta đưa ra lời giải thích rằng, căn cứ không bao giờ dư thừa nhân tài, mà là lúc nào cũng cần thêm nhân tài. Tôi hơi kinh ngạc, nói thật có lý quá. Rồi lại nhớ đến em gái ngốc của mình. Con bé chắc chắn chẳng bao giờ nói được lời có tầm như vậy. Cô gái tóc vàng bên cạnh thúc giục. Còn do dự gì nữa? Rất nhiều người muốn vào võ các mà không được đấy. Đúng là một cơ hội tốt. Nhưng gia nhập tổ chức cũng đồng nghĩa sẽ bị ràng buộc. Nếu năng lực thiên phú của tôi bị lộ ra, ắt sẽ dẫn tới họa sát thân không cần thiết. Nhưng nhìn gương mặt quá giống em gái này, tôi lại khó mà từ chối. Sau đó tôi tìm một cái cớ để khéo léo từ chối. Lấy ví dụ lần căn cứ Thiết Nha xâm lấn lần này, mấy đại gia tộc vì việc đó mà gây chiến với nhau, nên tôi không muốn phục vụ những kẻ như vậy. Nhạc Linh thật sự rất thấu đáo. Không cần tôi vội vàng gia nhập võ các. Tôi có thể suy nghĩ một thời gian rồi trả lời sau. Tôi chăm chú nhìn vào mắt cô ta. Người này đúng là có tầm nhìn rộng. Sau khi rời đi tôi tự hỏi bản thân võ giả là gì? Thiên phú lại là gì? Võ giả vốn dĩ phải bảo vệ dân thường, nhưng họ lại dùng sức mạnh này để áp bức dân thường. Tôi đứng trên nóc tòa cao ốc nhìn xuống dưới, thề rằng mình nhất định phải trở nên mạnh hơn. Chỉ như vậy tôi mới có thể bảo vệ được em gái. Sau đó tôi mở bảng trạng thái thiên phú, chuẩn bị dung hợp thiên phú của Nhạc Linh. Sau đó trở về nhà. Em gái vui mừng ôm chầm lấy tôi. Tôi nói với nó rằng anh trai của em đã trở thành võ giả rồi. Con bé phấn khích nhảy cẫng lên hô vạn tuế, rồi lấy kéo cắt sửa mái tóc dài cho tôi. Vì nhà nghèo, nên từ nhỏ tới lớn đều là em gái cắt tóc cho tôi. Những ngày tháng ấy tuy khổ, nhưng lại đặc biệt hạnh phúc. Vẫn nhớ có lần bị người ta bắt nạt, tôi bảo nó cắt ngắn tóc cho tôi, rồi quấn băng gạc lại là được. Nếu vì chút thương tích nhỏ này mà vào viện, lại phải tốn tiền oan uổng. Em gái vừa khóc vừa nói, nếu anh có được năng lực trị liệu của sứa thì tốt biết bao. Em gái càng nói càng hăng. Năng lực trị liệu của sứa bất tử cực kỳ mạnh mẽ. Vết thương vừa rách ra liền lành lại ngay. Tôi bỗng rùng mình một cái, hét lớn một tiếng sứa bất tử. Lập tức mở cuốn sách đồ giám vừa mua, tra cứu thông tin về sứa bất tử. Sứa bất tử, sinh vật thủy sinh có thiên phú chữa trị. Nơi phân bố chủ yếu chính là Hồ Tử Vong. Rất tốt, 30 ngày nữa, sau khi thiên phú sao chép hồi chiêu, tôi sẽ đi một chuyến đến Hồ Tử Vong. Thế nhưng lại bị em gái cười nhạo. Sứa bất tử chẳng phải chỉ có trong truyện cổ tích thôi sao? Tôi cầm cuốn sách liếc nhìn em gái, nói đầy ẩn ý. Có những câu chuyện, thật sự tồn tại đấy. Tôi lại nhìn cuốn sách luyện thể cấp võ giả trên tay. Thầm nghĩ không biết phương pháp luyện thể này sẽ mạnh đến mức nào. Sau đó tôi ở nhà thử tu luyện phương pháp luyện của võ giả này. Trong lúc đó lại không ngừng uống huyết hung thú. Nhờ vậy tốc độ tu luyện của tôi tăng lên rất nhiều. Thiên phú đã hồi rồi, tôi quay lại võ các mua đồ. Cô gái tóc vàng vừa thấy liền nhận ra tôi. Tại đây tôi mua một tấm bản đồ của Hồ Tử Vong rồi rời đi. Cô ta lo lắng nhìn theo bóng lưng tôi. Hồ Tử Vong là một nơi cực kỳ nguy hiểm. Chỉ mong tôi có thể trở về an toàn. Tôi lập tức lên đường đến Hồ Tử Vong. Đúng là một nơi rừng thiêng nước độc, chắc đã bị bỏ hoang từ lâu. Mục tiêu lần này chính là thiên phú của sứa bất tử. Đi một vòng quanh hồ, chẳng thấy gì bất thường. Bỗng mắt tôi mở to. Ngay phía trước, mặt hồ đột nhiên xuất hiện một cột xoáy khổng lồ. Tôi không biết đang có chuyện gì, vội khởi động thiên phú ám ảnh để quan sát. Một cú nhảy vọt sang ngọn núi phía bên kia.
Lúc này mặt hồ lóe lên một tia sáng trắng. Trong quầng sáng trắng ấy lại chính là Nhạc Linh. Trước mặt họ, một con hung thú há cái miệng khổng lồ, nhắm thẳng vào họ mà lao tới. May mà đồng đội kéo Nhạc Linh đổi hướng. Nhưng tình cảnh của hai người cực kỳ nguy hiểm. Bọn họ đã bị hung thú đỉnh phong trong hồ bao vây. Vừa thấy con hung thú nổi lên là hàng đỉnh phong, tôi có chút kinh hãi muốn rút lui. Ông già một tay đẩy Nhạc Linh ra xa, tiểu thư mau đi. Tôi sẽ ở lại cản con hung thú này. Nhạc Linh còn đang do dự. Không lỡ bỏ lại đồng đội mà ôm bảo vật rời đi. Nhưng cô cũng chẳng thể do dự thêm. Vì phía sau, hung thú đang lao thẳng tới. Người đàn ông lập tức cảm thấy không ổn. Không ngờ sau lưng cũng có hung thú. Nhạc Linh sắp bị nó đuổi kịp. Tôi bước lên một bước, chuẩn bị tới giúp. Cơ thể tôi như đạn pháo lao vút đi. Đúng lúc hung thú sắp nuốt chửng Nhạc Linh. Nhạc Linh lùi nhanh một bước, né được cú cắn. Giữa không trung, tay cô bấm hoa chỉ. Mở bí kỹ độc môn. Giữa ấn đường liền nở ra một đóa hoa. Trong lòng bàn tay dần ngưng tụ ra vũ khí. Khoảnh khắc ấy, cô như biến thành người khác. Mái tóc cũng hóa thành màu hồng. Thoát một cái đã biến mất. Hung thú sững sờ. Kỳ lạ, người đâu mất rồi? Nhìn khắp nơi vẫn chẳng thấy bóng dáng. Nào ngờ trên cao, một lưỡi kiếm đã lao xuống. Ánh mắt Nhạc Linh lúc này tràn đầy sát ý. Một nhát kiếm chém ngang, chặt đôi hung thú. Từ xa chứng kiến cảnh ấy, tôi kinh hãi. Bí kỹ này quá đáng sợ. Lúc bí kỹ mở ra, là lúc Nhạc Linh một mình đồ sát cả bầy hung thú. Chỉ thấy 7-8 con hung thú dưới hoa kiếm bị chém nát thành nhiều phần. Thế nhưng tôi hiểu, mở bí kỹ chắc chắn phải trả giá. Không thể duy trì quá lâu sẽ bị giải trừ. Lúc này cô ấy thật sự có thể hạ gục cả người tôi. Một con hung thú tấn công đồng đội của cô ấy, muốn nuốt chửng người đó vào bụng. Trước khi chết ông ta vẫn bảo cô ta mau đi, giữ chặt lấy bảo vật trong tay. Dù Nhạc Linh không cam lòng, nhưng nếu cô cũng vùi thay tại đây, thì mười mấy huynh đệ dưới nước coi như chớt uổng. Tôi cũng không khỏi kinh ngạc. Rốt cuộc là bảo vật gì mà khiến bao người liều mạng? Lúc này Nhạc Linh vẫn bị hung thú truy sát. Bất ngờ cô ấy ngã nhào xuống đất. Điều này có nghĩa là thời gian bí kỹ của cô ấy đã hết. Thật trùng hợp, cô ấy ngã ngay trước mặt tôi. Phía sau chính là một bầy hung thú đang lao tới rất nhanh. Tôi vội vàng ôm chặt Nhạc Linh, chuẩn bị đưa cô ấy chạy trốn khỏi nơi này. Kích hoạt thiên phú tốc độ, bay khỏi hồ tử vong. Trong lúc Nhạc Linh ngủ say, tôi vẫn nhìn chằm chằm cô ấy. Cô ấy và em gái tôi thật sự quá giống nhau. Chỉ khác là nơi khóe mắt có một nốt ruồi. Tôi không nhịn được đưa tay lau thử, hóa ra là hàng thật. Trong lòng tôi đưa ra một phỏng đoán. Nhạc Linh rất có thể chính là chị ruột của em gái tôi. Bởi vì em gái tôi vốn không phải con ruột. Lát sau Nhạc Linh tỉnh dậy, chỉ thấy đầu óc choáng váng. Thấy tôi cũng ở đây, liền hiểu ra chắc hẳn tôi đã cứu cô ấy. Sau đó cảm ơn và trả lại áo cho tôi. Trong lòng Nhạc Linh lúc này thầm nghĩ, một mình mà dám xông vào hồ tử vong, có bản lĩnh. Sau này nhất định phải lôi kéo tôi vào võ các. Ngay sau đó cô ấy lấy ra một viên quang thạch. Đây là đạo cụ chuyên dùng để chiếu sáng. Tiếp đó lại rút ra một loại dược phẩm trị thương. Điều này khiến tôi kinh ngạc. Chẳng lẽ Nhạc Linh có túi không gian trong truyền thuyết? Nhạc Linh cũng nhìn ra sự tò mò của tôi. Hỏi tôi có muốn biết cách làm thế nào không? Rồi cô ấy làm mẫu một lần. Hai tay một bên cầm bảo vật, một bên cầm túi. Bảo vật thu nhỏ dần, cho đến khi được bỏ gọn vào trong túi. Rồi nói nếu tôi muốn học thì có thể gia nhập võ các. Cô ấy sẽ dạy miễn phí. Tôi lập tức mất hứng. Muốn dùng chút trò vặt này để trói buộc tôi. Đúng là nằm mơ giữa ban ngày. Thái độ của tôi khiến Nhạc Linh tức nghiến răng. Nếu tôi có thể sao chép được năng lực không gian, thì cái gọi là không gian chứa đồ cũng chẳng có gì lạ lùng. Một đêm trôi qua, Nhạc Linh đã rời khỏi hang động. Tôi thấy cô ấy để lại một hộp máu màu đỏ. Bên trong lại chứa công pháp rèn luyện thân thể, cùng huyết hung thú cao cấp trong bình ngọc. Ngoài ra còn có 10 tấm thẻ vàng mệnh giá 1 triệu. Tôi khẽ cười, thầm cảm ơn Nhạc Linh. Tiếp theo tôi định dùng số tài nguyên cô ấy để lại, một mạch tu luyện đến cảnh giới võ giả tinh anh. Sau đó quay lại hồ tử vong, sao chép thiên phú trị liệu đỉnh cấp của Sứa Bất Tử.